đầu giảm mưa và đôi lúc còn hửng nắng, và nhiệt độ của thành phố này sẽ nhích dần. Ôi giãi hơi là giãi. Pleiku là 30 độ. Như vậy là nền nhiệt của hai thành phố này cũng đều tăng thêm khoảng 1 độ so với những ngày mưa nhiều. Anh ơi, bản tin của chúng tôi sẽ kết lại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của chúng tôi. Chúc mọi người. Chúng chưa quen. Bạn có gì khác đâu. Cắt khác. Trước nào? Cắt bát ở cái trường trước này.